Xin chào tất cả các bạn, tôi là Minh Lết và các bạn đang theo dõi channel Minh Lết Flycam. Hôm nay tôi sẽ đi vào hướng dẫn các bạn một cái phụ kiện mà tôi mới chế ra, tôi cảm thấy rất là thú vị và tôi muốn giới thiệu với các bạn ngay. Đó là như các bạn đã biết thì cái sản phẩm DJI Osmo Pocket của chúng ta khi mà bán ra thì DJI bán ra rất là vội vàng, phần mềm cũng mãi mới có ở trên App Store và đặc biệt là nó không có phụ kiện để gắn vào các cái tripod chi tiết. Thế thì đây là một cái điểm mà tôi cảm thấy hôm nọ tôi đã nói rồi, tôi cảm thấy rất là khó chịu với DJI. Họ ra sản phẩm rất là vội vàng, người ta muốn sử dụng thêm phụ kiện người ta cũng không có cái để dùng. Thế thì DJI cũng có giao bán cái mount để adapter để chuyển từ cái gắn chiếc Osmo Pocket này lên trên những cái phụ kiện, ví dụ như là những cái bộ chuyển đổi bộ gắn của GoPro bằng cái adapter nó có cái vít như thế này. Thế nhưng mà ở thời điểm hiện tại thì DJI chưa bán những cái phụ kiện đó, chưa có cái thông tin là bao giờ sản phẩm sẽ ra mắt, trong khi đó đồ thì chúng ta đã mua về rồi và dùng thì chúng ta không dùng được, thực sự rất là khó chịu. Thế thì thôi cái khó ló cái khôn, tôi đã phải mày mò và trên mạng. Rất may là tôi đã tìm được một cái link có bên Thingiverse để in 3D một cái kẹp như thế này, và chúng ta sử dụng chúng ta kẹp vào trong cái Osmo Pocket của chúng ta và đưa lên các cái thiết bị nó có tương thích với cái đầu chuyển để kẹp vào các cái thiết bị của GoPro giống như các action cam khác. Thế thì tại sao tôi lại chọn? Thực ra hiện tại ở trên Thingiverse, cái trang chuyên có những cái mẫu in 3D thì nó có rất là nhiều mẫu in. Thế nhưng tại sao tôi lại chọn cái mẫu in này? Vì nó có mấy lý do. Thứ nhất là các bạn có thể nhìn thấy đây là cái mẫu in này nó khá là đơn giản, nó in nhanh, không mất thời gian. Có những cái mẫu in họ sử dụng những cơ chế ngàm cắn vào nó rất là phức tạp và nó sẽ tốn thời gian hơn, tôi cảm giác là nó không được bền vững. Thế còn cái mẫu in này thì nó tương đối là đơn giản. In hôm nay tôi in ở đây nó đang hơi bị lỗi một chút, các bạn có thể nhìn thấy là đáng ra là tôi có thể in những cái mép này nó được sắc sảo hơn, nhưng mà lúc ấy cái máy in của tôi, cái đầu in nó bị nguội, nhựa nó không ăn nên là nó không được chuẩn cho lắm. Thế nhưng mà thôi, mèo mó có không, tôi đang in lại một cái đầu khác rồi, một cái cáp chuyển khác rồi. Hy vọng là cái cáp chuyển sau tôi in nó sẽ tốt hơn, tôi tăng cái chiều dày đấy lên một chút, hiện tại nó đang hơi bị mỏng. Thế thì khi mà cái đầu in này tôi nhìn thấy ở trên Thingiverse thì tôi thích ngay, tôi ưng ngay vì mấy lý do. Thứ nhất là khi gắn lên nó không che mất các cái cổng kết nối, các bạn có thể nhìn thấy là tôi vẫn có được cái micro, vẫn nhìn được đèn báo, nó không che mất khe thẻ nhớ, nó không che mất những cái nút bấm điều khiển, và quan trọng nhất là nó không che mất cái diện tích màn hình. Các bạn có thể nhìn thấy cái đầu chuyển nó khá là nhỏ. Và thứ hai nữa là tôi có thể lắp cái này nó vào vị trí vào đây khá là dễ dàng, các bạn có thể nhìn thấy. Và để mà tăng cái độ chặt cho cái ghim, cho cái gắn này, cho cái adapter này, thì tôi có thể siết chặt cái con ốc này hơn và tăng cái độ chặt. Các bạn có thể nhìn thấy là cái adapter nó gắn rất chắc vào con Osmo Pocket của tôi đây và nó không dễ bị tuột ra. Bên cạnh đó thì cái thiết kế này rất thông minh một chỗ là nó không che mất cái adapter để gắn vào điện thoại. Chúng ta hoàn toàn vẫn có thể rút được cái adapter này ra, chúng ta cắm vào một cách hoàn toàn bình thường. Một cái thiết kế cực kỳ thông minh, các bạn có thể nhìn thấy rất là thú vị. Chúng ta hoàn toàn vẫn có thể cắm vào điện thoại, nếu kể cả khi mà tôi đeo như thế này, tôi vẫn hoàn toàn có thể cắm vào điện thoại một cách bình thường. Các bạn có thể nhìn thấy, xin lỗi, ở bên này tôi vẫn có thể cắm nó vào điện thoại như này được. Và đây là một cái điểm mà tôi nghĩ rằng sẽ rất là tiện ích, rất là hữu hiệu cho cái sản phẩm của chúng ta. Tôi có thể cắm vào các cái cổng kết nối, hoàn toàn không che mất cổng kết nối nào cả. Chúng ta hoàn toàn sử dụng các cổng kết nối một cách bình thường. Đây là cái điều mà tôi cảm thấy rất là tâm đắc với cái sản phẩm, với cái mẫu in 3D này. Tôi nghĩ là nó còn tuyệt vời hơn cả những cái adapter mà về sau này DJI sẽ cho ra mắt. Một cái điểm nữa đó là như này, cái adapter này thì hướng chủ yếu là đến người dùng muốn sử dụng cái adapter bằng cách là quay vào trực diện như thế này. Thế nhưng chúng ta cũng hoàn toàn có thể sử dụng cái adapter này để gắn theo chiều này.
Thế tại sao tôi lại cần phải gắn theo cái chiều như thế này? Thì xin thưa với các bạn là một số trường hợp khi mà chúng ta cần gắn nó vào trong các cái mũ bảo hiểm, ví dụ như tôi cần gắn như thế này, thì tôi bắt buộc tôi phải cho cái mặt nó quay ra phía trước như thế này. Thì khi mà tôi thao tác, tôi nhìn các cái phía dưới này nó sẽ không bị ngược chiều, tức là cái chuyển động của màn hình, giữa chuyển động màn hình và chuyển động của camera của tay tôi đưa vào này, thì ở trên màn hình cũng tay tôi cũng đi vào từ phía này, và tôi không làm tôi bị mất phương hướng khi mà tôi thực hiện cái việc quay chụp. Đó là một cái tính năng rất là hay. Các bạn có thể nhìn thấy là tôi có thể lắp được như thế này và sử dụng hoàn toàn bình thường, không gặp một khó khăn gì cả. Và cái gimbal nó vẫn giữ rất là chắc chắn. Chiếc Osmo Pocket chúng ta vẫn rất chắc, không thể bị rơi ra được. Tôi rất là yên tâm. Nếu cần chắc hơn, chúng ta hoàn toàn có thể siết chặt con ốc này hơn chút để tăng cái độ kẹp cho cái gimbal này. Nếu như bạn nào mà sợ bị xước cái gimbal này thì các bạn có thể cho in cái kích thước nó lớn ra một chút, và các bạn đặt thêm các cái miếng mút, các bạn dán thêm các miếng mút vào phía bên trong cái phần gimbal đây, vào trong phía bên trong cái phần adapter đây. Bạn có thể là dán thêm vào các cái phần adapter bên trong này để nó giúp chúng ta kê các cái cạnh và không làm xước vỏ của sản phẩm. Thế nhưng thực tế là nãy giờ tôi dùng tôi không cảm thấy là nó có vấn đề gì cả. Tôi không nghĩ là nó sẽ gây xước được. Có thể là lắp về phía đằng này thì nó sẽ che mất cái cổng kết nối SD, micro SD card đây, nhưng mà còn không phải là vấn đề gì quá lớn, chúng ta vẫn hoàn toàn có thể chấp nhận được cái vấn đề đó. Thì đây là cái thiết kế mà tôi nghĩ là rất là thú vị. Thế một cái điểm nữa mà một cái mẹo nữa mà tôi cũng nghĩ là các bạn sẽ rất là quan tâm, đó là việc chúng ta kết nối nó khi mà chúng ta gắn cái này nó vào trong mũ bảo hiểm, hoặc là gắn vào trên những cái trên đầu chúng ta chẳng hạn, thì chúng ta sẽ không quan sát được màn hình. Các bạn thấy là cái màn hình nó quay lên phía trên, chúng ta không quan sát được màn hình. Thế ở thời điểm hiện tại thì Osmo Pocket chưa có cái phụ kiện kết nối Wi-Fi và Bluetooth. Nó có thêm một cái adapter cắm vào đây để kết nối không dây, đưa cái hình ảnh nó xuống điện thoại, chúng ta có thể quan sát được. Thì hiện tại nó chưa, DJI cũng chưa đưa ra cái phụ kiện đó. Thì tôi có một cái giải pháp có thể giúp các bạn phần nào, đó là các bạn kiếm một cái dây micro USB, các bạn có thể kiếm một cái dây USB Type-C có hai đầu, là đầu như thế này, các bạn có thể nhìn thấy có hai đầu là đầu đực Type-C như thế này. Khi mà chúng ta có hai cái đầu đực Type-C như thế này và một đầu chúng ta cắm vào cái cổng USB này, một đầu chúng ta có thể cắm vào trong điện thoại. Nhưng các bạn lưu ý nhé, khi mà sử dụng cái cách liên kết như thế này thì nó sẽ thể hiện y như là khi mà bạn cắm vào adapter bên đây. Nhưng mà bạn chú ý là khi mà sử dụng cách kết nối này thì các bạn sẽ phải tháo cái adapter gắn điện thoại ra. Các bạn có thể gắn ngược như thế này cũng được, nhưng các bạn phải tháo nó ra. Nếu các bạn không tháo cái adapter này ra thì khi cắm cái cổng này, nếu các bạn để cái adapter như thế này thì khi gắn cái dây này vào điện thoại, nó sẽ báo là nó sẽ không báo gì cả, nó sẽ không lên và nó chỉ sạc cho cái điện thoại chúng ta thôi, mà nó không bật cái app DJI Mimo lên. Bạn phải gắn theo chiều này, bạn phải tháo hẳn cái adapter này ra hoặc là gắn nó theo chiều này thì nó sẽ không thì nó sẽ mở được cái app DJI Mimo lên và chúng ta có thể thao tác điều khiển ở trên điện thoại như bình thường. Đây là một cái điểm các bạn cần phải lưu ý. Đây là cái cách mà các bạn sẽ kết nối cái sản phẩm DJI Osmo Pocket lên những cái phụ kiện của GoPro. Các bạn có thể gắn như thế này, gắn lên mũ bảo hiểm, gắn lên tay cầm. Mà phụ kiện của GoPro thì rất là phổ biến rồi. Tôi vừa mua một cái bộ phụ kiện 43 mạch như thế này, rất là nhiều phụ kiện như thế này, với giá chỉ có hơn 200.000 thôi. Nhưng mà thực sự chất lượng của nó thì cũng bình thường thôi, bởi vì tôi vừa mới mua về chưa dùng được mấy thì đã có một cái này nó bị gãy cái chân rồi đấy. Nên là các chất lượng của cái này thì các bạn cũng thông cảm, chất lượng có hơn 200.000 mà nó lại tốt, như nó lại được nhiều món như vậy thì chúng ta cũng phải chấp nhận là chất lượng của nó không thể nào nó tốt quá được. Thế nhưng mà tôi sẽ để cái link mua sản phẩm ở phía dưới cái channel của tôi, ở phía dưới phần description đây.
Các bạn có thể tải luôn cả cái file để in 3D của cái adapter này ở phía dưới phần description tôi để ở dưới. Xin cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu bạn thích video này của tôi, xin hãy like, subscribe channel YouTube để đón xem những cái video nó tương tự như vậy. Xin chào và hẹn gặp lại.